Thưa quý vị, mới đây Tiêu Chiến đã khởi kiện thắng anti-fan, nhưng anti này lại không tiến hành bồi thường theo như dự kiến. Tiêu Chiến kiện bị cáo tống, trường hợp tranh chấp trách nhiệm pháp lý vi phạm trực tuyến, hạn chế cập nhật thông tin tiêu dùng. Bị cáo đã không thực hiện nghĩa vụ thanh toán theo quy định tại văn bản pháp luật có hiệu lực trong thời hạn ghi trong thông báo thi hành án và bị áp dụng biện pháp hạn chế tiêu dùng. Được biết, bị cáo này liên tục đăng và đăng lại nhiều bài đăng blog xúc phạm Tiêu Chiến trên tài khoản của mình và trước đó đã bị yêu cầu nộp phạt khoảng 37.000 nhân dân tệ vì vụ việc này. Tiêu Chiến đã nộp đơn và tòa án đã chấp thuận về trách nhiệm pháp lý vi phạm trực tuyến do bị đơn không thực hiện các văn bản pháp luật có hiệu lực trong khoảng thời gian được chỉ định trong thông báo thi hành án. Tòa án đã ban lệnh về hạn chế mức tiêu thụ cao của người thi hành án. Người bị ban lệnh hạn chế tiêu dùng sẽ không thể mua tài sản hoặc tiện ích cụ thể. Bị đơn sẽ không thể mua bất động sản mới, không được mở rộng hoặc cải tạo nâng cấp bất động sản. Không thể mua ô tô, không thể sống trong khách sạn, không thể đầu tư, không thể mua vé tàu hoặc máy bay khoang cao cấp. Khi sử dụng phương tiện di chuyển, chỉ có thể sử dụng khoang hạng 2. Bạn không thể mở công ty hoặc thuê tòa nhà văn phòng. Không thể học ở trường tư thục có học phí đắt đỏ như quy định. Không thể mua bảo hiểm hạng nhất. Bị đơn bắt buộc phải hoàn thành về trách nhiệm pháp lý và bồi thường số tiền theo quy định trong thông báo thi hành án và quy định của Tòa án Nhân dân tối cao về hạn chế mức tiêu thụ cao của người thi hành án đã được ban hành theo yêu cầu của người nộp đơn là Tiêu Chiến. Tòa án hoàn toàn ủng hộ yêu cầu của Tiêu Chiến và pháp luật bảo vệ quyền lợi chính đáng của anh ấy. Tiêu Chiến và phòng làm việc của anh đã rất nghiêm túc trong việc kiện anti-fan. Điều này là hoàn toàn đúng đắn và là lời cảnh cáo đối với những anti-fan khác.